But there's so many other factors that we need to consider. Okay? It may be a very simple thing of just, it might look bad, but it's just easy to pull it down. So I've got to see exactly with the cone beam and everything else. There's so many other variables. So I can't say categorically what I would do. Chúng ta bắt đầu buổi chiều ngày hôm nay nhé. Thì tôi bắt đầu học 2 câu hỏi các sĩ đặt ra. Câu thứ nhất đó là thầy làm như thế nào trong trường hợp mà có cái răng cửa giữa ở trên nó ngầm nhưng mà nó lại đột ngột cái hướng nó lên xả mũi, thì điều trị như thế nào? Thì thầy nói là thì không thể nào nói với lại chúng ta về cái cách điều trị, bởi vì cái này nó thay đổi giữa các bệnh nhân và thầy phải nhìn trên phim, phải trên thực tế để xem là nó như thế nào. Thì mỗi một trường hợp nó sẽ khác nhau. Chính vì thế mà thầy nói là nếu hiện tại mà có một trường hợp bệnh nhân cụ thể, có phim cụ thể thì thầy xem thì thầy có thể trả lời được trường hợp này, không trả lời được như nào. Yeah. The second question. In adult patient, the impacted is to 45 to 180 degrees. What would you do? Well, once again, I would have to see the case. Okay? Yeah. Okay. Thì câu hỏi thứ hai nữa là mình cũng hỏi thầy là một bạn hỏi thầy là trong cái trường hợp mà bệnh nhân đã trưởng thành có răng ngầm và nó lại bị nghiêng một góc từ 45 đến 180 độ thì thầy làm gì? Thì thầy cũng nói là tương tự như vậy, thầy sẽ phải xem từng trường hợp một, từng trường hợp cụ thể, thì phải nhìn phim thì thầy mới có thể trả lời được. Xin phép chúng ta bắt đầu vào bài chiều nay. Okay, are we ready? Okay. Was there any feedback from the course so far? Yes. Was it good feedback? Okay. Yes, yeah, very good. Okay, great. Okay, wonderful. Okay, well, let's finish off hopefully with some more good feedback. Okay. So there are a lot of myths in orthodontics. Có một số những cái mà gọi là myth, những cái bí mật, những cái mà chúng ta vẫn chưa biết ở chỉnh nha. And people say things based on maybe one case rather than the average. Và thường là chúng ta chỉ nói đến từng trường hợp một chứ chúng ta không nói đến cái mà cái trung bình, tức là cái mà for example, here, this is before and this is after. Did we extract on this patient or did we not extract? Như cái trường hợp này thì là hình ảnh bệnh nhân trước và sau điều trị, thì trường hợp như thế này thì chúng ta thấy là chúng ta có nên nhổ răng hay là không nhổ răng. And many people tell me they can tell if I extracted or not extracted. So I'm going to ask the group, did I extract or not extract? Ask your group. Cái trường hợp này tôi muốn hỏi các bạn là trường hợp này nếu như chúng ta chỉnh răng thì chúng ta nhổ nhổ răng hay là không nhổ răng? So actually extracted in this case. Ở trường hợp này là thực sự là chúng ta đã nhổ răng. And extracted only upper teeth. And this is very important. Trường hợp này chỉ nhổ răng hàm trên thôi. Because in these patients, in a class 2 patient, we try to avoid taking out teeth in the lower arch. Trường hợp loại 2 thì chúng ta tránh là không nhổ răng ở dưới. Because if we take out teeth in the lower arch, it means we pull the lower teeth back further, which means we did have to pull the upper teeth back further. Bởi vì sao? Vì nếu như ở hàm dưới mà chúng ta nhổ răng thì có nghĩa là chúng ta sẽ kéo lui cái hàm dưới hơn nữa, và như vậy chúng ta sẽ cần phải kéo hàm trên ra sau nhiều hơn. So if we pull the lower teeth, so in a class 2 patient, the key is to reduce the removal of lower teeth. Thì chúng ta nhớ là với loại 2 thì chúng ta tránh là chúng ta không nên nhổ răng ở dưới. So here we are with this patient, and we didn't take out any teeth. We took out upper first premolar teeth,
and there's no change in the profile. Ví dụ như ở trường hợp bệnh nhân này là tôi chỉ có nhổ hai răng hàm trên và chúng ta thấy là không có sự thay đổi mặt nghiêng bệnh nhân. So this may help a little bit with some of these questions. So let's discuss the management of impacted teeth. Bây giờ chúng ta sang cái phần là răng mọc ngầm thì tôi hy vọng là có thể trả lời được một phần nào câu hỏi của bác sĩ chúng ta vừa mới đặt ra. So we have different teeth which have different frequencies of impaction. Các răng khác nhau thì nó có cái tỷ lệ mọc ngầm nó cũng khác nhau. And apart from the third molar teeth, the maxillary canine is the tooth with the highest frequency of impactions. Chúng ta loại bỏ cái răng số 8 ra, cái răng khôn ra thì cái răng nanh là cái răng nanh hàm trên là cái răng mọc tỷ lệ mọc ngầm cao nhất. And there are many causes of impaction. Rất nhiều các nguyên nhân răng mọc ngầm. It could be inadequate resorption of the deciduous root. Để do cái tiêu chân răng sữa nó chưa đủ, chưa hết. And an abnormal eruptive path. Hoặc là cái con đường mọc răng nó thất thường. It could be some pathology, but maybe a supernumerary tooth. Có thể là một cái bệnh lý nào khác hoặc là răng thừa. It could be significant dental crowding. Có thể là do thúc cảnh rất là nặng. It could be disturbance in the eruption mechanism of a tooth. Có thể là do rối loạn cái cơ chế mọc răng. Be post-trauma thickening of the periodontal ligament. Có thể là các cái dây chằng nó bị dày lên sau sang chấn. It could be even premature loss of a deciduous tooth or space loss. Có thể là do là mất sớm các cái răng sữa hay là mất quả. And let's discuss the canine tooth because that's probably the most common impaction. Bây giờ chúng ta nói về cái răng nanh bởi vì đấy là một cái răng mà nó thường xuyên bị mọc. So the canine tooth usually is buccally placed and can be palpated on the buccal aspect around the age of 11 or 12. Ta thấy là thường là cái răng nanh là nó bị mọc ngầm nhiều nhất ở phía ngoài nách tiền đình và khoảng cái lứa tuổi 11, 12 tuổi thì chúng ta sẽ sờ thấy cái cổ răng nanh ở phía nách tiền đình. And this shows us the buccally positioned canine and the palpably positioned canine. Cái trường hợp ở phía bên tay trái là cái trường hợp mà răng nanh mọc lệch, nó mọc ngầm nó mọc lệch ở phía ngoài nách tiền đình, còn ở phía bên phải là mọc ngầm ở phía lưỡi, phía vòng miệng. And it's close to 1% of teeth, 1% of canine teeth are impacted. Thì một cái dạng mà của cái răng nanh nó mọc lạc chỗ nó mọc ngầm thì chính là cái răng nanh mọc ngầm. And all the studies have shown there's a greater incidence in palically impacted canines than there is in labelling impacted canines. Thế thì hầu hết là các cái nghiên cứu chỉ ra rằng là ở các cái răng nanh mọc ngầm về phía nách tiền đình, về phía vòng miệng thì nó có tỷ lệ cao hơn so với lại răng nanh mọc ngầm về phía tiền đình. How do we diagnose it? We diagnose it both from a clinical point of view and a radiographic point of view. Và khi chúng ta chẩn đoán thì chúng ta phải dựa trên lâm sàng và X-quang. So we all remember the parallax method of localizing the teeth. Chắc là chúng ta cũng nhớ tới cái phương pháp parallax trong cái việc mà định vị răng ngầm. Where we take two radiographs at slightly different angles and we can determine whether the tooth is moving in the same way as the tube or the opposite way as the tube. Khi chúng ta chụp phim cận chóp với hai cái phim, một cái phim là chúng ta làm cái cận trượt bóng thì chúng ta khi mà chúng ta dịch chuyển cái ống chụp phim, nếu như cái răng mà nó đi theo cái ống hay là cái răng nó không đi theo cái ống chụp phim thì nó sẽ cho chúng ta xác định là răng nó mọc ngầm về phía lưỡi hay là về phía ngoài nách tiền đình. But it's really important not to forget the clinical diagnosis.
Chúng ta nhớ là chúng ta đừng có quên chẩn đoán lâm sàng. And the obvious one is the prolonged retention of the deciduous canine and the delayed eruption of the permanent canine. Có hai cái dấu hiệu mà chúng ta phải để ý, đó là cái sự tồn tại lâu của cái răng nanh sữa, và thứ hai nữa đó là chúng ta chưa thấy có sự hiện diện của răng nanh vĩnh viễn ở trong miệng. And ideally, there should be a canine bulge on the labial aspect, and you don't want to see one on the palatal aspect. That's abnormal. Ý tưởng đó là chúng ta phải sờ đến cái cụm răng nanh ở phía mép tiền đình, không phải là phía vòm miệng. Phía vòm miệng chắc chắn là bất thường. Or sometimes you can get some movement of the adjacent lateral incisor, which is showing that the canine is over the top of the root of that tooth. Và đôi khi thì chúng ta thấy có sự bất thường về cái hướng của cái răng cửa bên, bởi vì là do là cái răng nanh ấy nó mọc, nó tròn lên trên cái chân răng của răng số 2. And with radiographs, we use the tube shift technique. Sử dụng cái kỹ thuật trượt bóng để chúng ta chụp phim cho bệnh nhân. And we use the acronym called SLOB, S-L-O-B. Chúng ta dùng cái thuật ngữ là SLOB, S-L-O-B. So if the tooth moves in the same way as the tube, the same lingual, it means the tooth is lingually positioned. Nhưng mà răng nó di chuyển cùng hướng với lại cái ống tiêm thì có nghĩa là răng nó mọc lệch về phía lưỡi. And if the tooth moves the opposite way to how the tube's moving, that means the tooth is buccally positioned. Như chỗ khi mà chúng ta di chuyển cái ống tiêm mà cái răng nó lại di chuyển theo hướng ngược lại, có nghĩa là răng nó mọc lệch về này. And this same acronym of SLOB can be used for an OPG radiograph as well. Thế thì chúng ta ngoài phim cận chóp thì chúng ta còn có cả phim pano. Because the OPG is taken at a 7-degree angle to the occlusal plane. Chúng ta nhớ là trên cái phim pano thì chúng ta chụp một cái góc nghiêng ở 7 độ so với mặt phẳng. And you can use an occlusal radiograph because that's taken at a 60-degree angle to the occlusal plane. Đến là chúng ta sẽ chụp một cái phim thứ hai, nó nghiêng một góc 60 độ so với mặt phẳng. So periapical radiographs would take it mesiodistally, and OPG and anterior occlusal are taken in the vertical plane. Như vậy thì chúng ta thấy là khi mà trượt bóng với phim cận chóp là chúng ta trượt về phía gần xa, thế còn với lại cái phim mà pano thì chúng ta sẽ trượt về chiều dọc. So remember the SLOB principle. Và chúng ta nhớ cái nguyên tắc slope. If the object is moved on the same side as that of the X-ray tube, it is lingually placed, and if it is moved on the opposite side, it is on the buccal. Nếu như mà cái răng mà nó dịch chuyển theo cùng một hướng với lại cái chùm tia thì nó sẽ nằm lệch về phía lưỡi. Nếu như nó dịch chuyển theo ngược lại thì sẽ nằm ngược lại. For example, here we have an OPG. We have an OPG. Từ ở đây chúng ta dùng phim pano. OPG here, and we have a maxillary occlusal field, and it's showing me that the tooth is moving in the same way as the tube. Chúng ta thấy là trên cái phim mà chụp gọi là chụp occlusion phim ấy, tức là cái phim chụp cái mặt gai, thì chúng ta thấy là cái răng này nó di chuyển cùng phía với lại cái kia. Because with the anterior occlusal field, the tube's moving further occlusally. Khi mà chúng ta dịch chuyển cái răng, khi mà chúng ta dịch chuyển chùm tia như vậy, răng này nó sẽ di chuyển theo. So this tooth is lingual or palatal. Và như vậy thì cái răng nó là lệch về phía lưỡi hay là về phía vòm miệng? And we can see the tooth. Về phía lưỡi hay là về phía tiền đình? And that's the tooth sitting right here. Đây cái răng nó nằm về phía mình, lệch về phía tiền đình.
Here's a patient, here's a case here. Here's a case where now, when we compare the OPG and the anterior maxillary occlusal field, it's moving in the opposite way of the tube. The canine is slightly laterally positioned. Recording in Nhưng progress. mà cái cách tốt nhất để chúng ta xác định ăn ngầm. And today the gold standard with impacted teeth is to obtain a cone beam radiograph. Và ngày nay thì cái tiêu chuẩn vàng để chẩn đoán phim CT cho răng ngầm chính là phim CT cung đinh. So as the canine normally develops, Cái con đường phát triển bình thường, hoặc là con đường mọc răng bình thường của răng nanh, the canine erupts on the distal aspect of the adjacent lateral incisor, cái răng nanh này nó sẽ mọc sát theo cái phía gần của cái răng số 2 gần kề. and it basically slides down the distal aspect of the root. Và bình thường thì nó trượt theo cái mặt xa của chân răng. And as it slides down, it closes the diastema that usually exists between the two central incisors. Và khi nó trượt dọc theo cái sườn xa của cái chân răng số 2 thì nó sẽ làm cho cái thưa ở phía trước nó đóng lại. That's normal. That's ideal normal canine development. Tôi nói rằng đó là con đường mọc răng lý tưởng răng số 3. So when a canine tooth is impacted, there are different options that we can do. Với trường hợp mà răng nanh bị mọc ngầm kẹp thì mình sẽ có một số các cái phương pháp để chúng ta điều trị. We can do nothing and just monitor it. Là chúng ta sẽ không làm gì cả. We can do some early interceptive treatment. Chúng ta có thể là điều trị can thiệp dự phòng. We can surgically expose the tooth and bring it down orthodontically. Chúng ta có thể là bộc lộ răng ngầm rồi sau đó chúng ta đưa răng xuống điều trị nha. We could surgically reposition or transpose the tooth. Chúng ta có thể là có sự can thiệp của phẫu thuật để làm cấy chuyển răng. Or sometimes we even just remove the impacted tooth. Đôi khi chúng ta có thể nhổ mất răng. Now, all the studies have shown that if we extract the deciduous canine, it will enhance the eruption of the underlying permanent tooth. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng là nếu như chúng ta nhổ cái răng nanh sữa sớm thì nó sẽ giúp cho chúng ta có cái cơ hội để mọc cái răng vĩnh viễn tương ứng. So if we extract the deciduous canine, we increase the chance of the impacted canine coming down into the correct position by 30%. Nếu như khi chúng ta nhổ răng nanh sữa thì nó sẽ làm tăng cái cơ hội cái răng nanh vĩnh viễn nó sẽ mọc tự nhiên khoảng 25 đến 30%. So this is showing what we did here was take out the deciduous canines to give the best chance of the permanent canine teeth self-correcting. Ví dụ như trường hợp ở đây chúng ta sẽ nhổ cái răng nanh sữa để tạo một cái cơ hội cho răng nanh viễn nó mọc. Now remember, there's only a 30% increase in the permanent canine erupting.
Chúng ta nên nhớ là nó cũng chỉ tăng được 30% cơ hội để răng nanh họ yên. So on the right side, we were very successful. Bên phải thì rất thành công. But on the left side, we weren't successful. Nhưng ở phía bên trái thì không thành công. And what we also know is that if we combine extraction of deciduous canines with some palatal expansion, we increase the chance of the canine coming down even more so. Một cái cách khác là liệu chúng ta có thể là mở rộng, nong rộng cái hàm trên để chúng ta tạo chỗ, xong sau đó để cho răng nanh tự mọc xuống được không? So here's a patient where we basically did some. We've got the canines which are impacted, as you can see. Đây là một cái trường hợp mà chúng ta có cái răng nanh cũng mọc ngầm. So we took out the deciduous canines. Nhổ răng sữa, răng nanh sữa. And we decided we'll do some partial braces and more importantly, some rapid palatal expansion as well. Thì ở bệnh nhân này chúng ta cũng cố gắng một cài và mấy cái răng ở phía cửa và đồng thời nữa là nong rộng cái hàm trên mà họ không nhanh. And by doing that, look at the difference of where the canines came. Với lại cái điều trị như vậy chúng ta nhìn trên phim pano chúng ta thấy là cái đường mọc của răng nanh đã thay đổi. So the canines self-improved significantly. Như vậy thì cái răng nanh nó tự cải thiện cái đường mọc nó rất là nhiều. Okay, so let's finish up. Let's talk about the extraction versus non-extraction controversy. Bây giờ chúng ta sang một chủ đề khác, đó là nhổ răng hay là không nhổ răng. So whenever you have crowding of teeth, Thậm chí là ngay cả khi chúng ta có cái khớp cắn rất nhiều, how do we find the space to resolve the crowding? câu hỏi đặt ra nữa là bây giờ để giải quyết cái khớp cắn thì chúng ta lấy khoảng ở đâu? We can either expand the arch a little bit, Để là nong rộng khung răng, or we can profile and advance the incisors. để làm nhổ răng cửa hoặc là đưa răng cửa ra trước. We can also remove some tooth structure by doing some IPR or extracting teeth. Có thể làm bài chỉnh kẽ răng, Or we can push teeth back by distalization. ta cũng có thể nhổ răng hoặc chúng ta cũng có thể là đẩy răng ra phía xa. So one of the things that we have to understand is the patient's profile. Cách chúng ta phải hiểu đó là cái mặt biên nhân. So if we drop a line from the nose to the chin, ideally we want to see the lips just on that line. Khi mà chúng ta vẽ cái đường thẩm mỹ, nó đi từ giữa của trục lưỡi đến cái nhô nhất thì chúng ta thấy là môi trên nó sẽ tiếp xúc, cái cảm trên môi dưới nó sẽ tiếp xúc từ đầu. That would suggest that the dentoalveolar complex is in the right position. Khi mà nó chạm thì cái điều đó có nghĩa là tăng một xương hổ răng của cả hai hàm là nằm ở vị trí đúng. And if the lips are in front of that line, we call that a bimaxillary dental protrusion. Khi mà môi lại nằm ra trước cái đường thẩm mỹ thì có nghĩa là có cả hai hàm. And the converse is true. If the lips are behind that line, it's a bimaxillary dental protrusion. Ngược với trường hợp trên đó là khi mà môi trên và môi dưới nó nằm xa ở phía sau so với đường thẩm mỹ nó sẽ bị lồi. And this is very common in the Vietnamese and the Asian population. Cái trường hợp mà này tôi đang chỉ đấy thì đấy là rất là phổ biến đối với lại cộng đồng người châu Á và Việt Nam. And this profile would be the ideal profile in the Caucasian population. Cái trường hợp mà ở giữa thì đấy là cái mà chúng ta rất hay gặp với lại người da trắng. And then this is the profile that we see if you've incorrectly had extractions done. Incorrectly.
Với cái loại mà cuối cùng ấy thì chúng ta thấy rất hay gặp trong trường hợp mà chúng ta nhổ răng sai. And then we have different facial profiles, different facial patterns. Như vậy chúng ta có các cái kiểu đầu tiên là khác nhau. So we have the patient who's got the steep mandibular plane angle. We call that the dolichofacial patient. Khi mà chúng ta có cái mặt phẳng thẳng dưới đôi dốc hay còn gọi là mặt dài. And the dolichofacial patient usually has a longer lower facial height. Với kiểu mặt dài thì thường có chiều cao ở mặt dưới nó dài. They tend to have lip incompetency because of the long lower facial height. Những bệnh nhân này thường là có môi không khép kín do là chiều cao ở mặt dưới nó dài. They tend to have an open bite. Bệnh nhân này thường là có xu hướng là khớp cắn hở. And they have very weak posterior musculature. Và thường là bệnh nhân này có cái răng ở phía sau rất là yếu. And then we have the other extreme, who is the brachyfacial or very flat mandibular plane angle. Cực ngược lại, đó là với lại mặt ngắn thì chúng ta thấy là cái góc hàm nó rất là thấp. And they have a very short lower facial height. Cái này thì sẽ có chiều cao từ mặt trước giảm. They usually have really strong masseter and temporalis muscles, and they've actually intruded their posterior teeth and given rise to a very deep overbite. Thường các bệnh nhân này là có cái cơ cắn nó rất là khỏe. Chính vì thế mà nó làm cho ở phía trước ấy là bệnh nhân sau. It's very important to understand these facial patterns. Thì chúng ta hiểu cái kiểu mặt bệnh nhân nó rất quan trọng. Now the dolichofacial pattern has a great tendency for teeth to extrude and the bite to open even further. Với cái kiểu mặt hở, với kiểu mặt dài thì chúng ta thấy là cái xu hướng là cái răng phía sau nó trồi và làm cho khớp cắn hở rất là dễ. And there's lots of people who get very involved with cephalometrics and get very concerned about the cephalometric numbers. But I look at it in a different way. Có rất nhiều người thì rất là quan trọng về cái phân tích phim, nhưng mà tôi sẽ nhìn phân tích phim theo một cái cách khác. I think the cephalometric analysis or the cephalometric radiogram is just there to confirm our clinical diagnosis. Đối với quan điểm của tôi thì phân tích phim nó chỉ là khẳng định những cái chẩn đoán trên lâm sàng thôi. It is not there to make the diagnosis. Chứ nó không phải là dùng để chẩn đoán. So with me, or every cephalometric radiogram, all I need to do is to determine the sagittal skeletal, the skeletal vertical, and the upper and lower incised position. Và với tôi thì cái phim cephalo sẽ được sử dụng để xác định vấn đề về xương hàm trên, xương hàm dưới, rồi là răng hàm trên và răng hàm dưới. So all I need to do is look at the X-ray and say to myself, what's the skeletal vertical? Is it a dolichofacial or brachyfacial or just normal mesiofacial? Thì khi mà tôi nhìn vào phim thì khi tôi nhìn xương theo chiều dọc thì tôi sẽ phải xem là kiểu mặt là theo kiểu mặt dọc, tức là kiểu mặt mở hay mặt cong hay là bình thường. We also need to confirm, is it a class 1, class 2 or class 3 skeletal? What's the sagittal skeletal relationship? Và cái thứ hai nữa là tôi xem là cái tương quan xương là loại mấy, 1, loại 2 hay loại 3. And then finally, we want to confirm the position of the upper and lower incisors. Are they procline, normal, or retrocline? Và cuối cùng đó tôi xem răng cửa, đó là răng nó bị phẩu hay là bằng thẳng hay là bằng phẳng. Now, whenever we do non-extraction treatment, and I don't, với cả ngay cả những trường hợp mà chúng ta không hiểu răng, and I don't care how much crowding you have, I can fit all the teeth in the arch. Thì tôi chỉ quan tâm là tôi cần thêm bao nhiêu khoảng
để tôi có thể sắp xếp được các cái răng này ra. The real question is, should I be fitting all the teeth into the arch? Và câu hỏi đặt ra là liệu tôi có thể sắp được tất cả các răng đều trên khung răng hay không? So when I treat somebody non-extraction, I'm going to widen the arch a little bit, but the anterior teeth are going to also move forwards. Và khi mà tôi điều trị không nhổ răng thì tôi sẽ làm mở rộng khung răng một chút và đồng thời cũng làm nhổ răng ra phía trước một chút. So the more crowding, the more the teeth are going to move forwards. Vậy răng càng không khỏe thì sau khi sắp đều răng nó càng nghiêng về phía trước. And when the teeth move forwards, the bite also opens. The teeth procline. Răng nó gãy ra trước thì là cái khúc cắn nó sẽ được mở ra. So if you've got a patient who's already a binax protrusion with a very full profile and lots of crowding, the teeth are going to come further forwards. Như vậy thì điều đó có nghĩa là khi mà chúng ta đã được phẫu rồi, sau lại răng không khỏe nữa thì nếu khi chúng ta làm giảm đều các răng thì các răng lại đưa ra chút nhiều hơn và chúng ta lại phẫu nặng hơn. And if they've got a dolichofacial patient, the bite's going to open even further. Nhưng mà khi mà chúng ta lại còn có cắn hở nữa, với lại cái kiểu mà mặt dài thì cái khúc cắn ở phía trước nó sẽ càng hở hơn. Whenever you've got crowding of the teeth are going to move forwards. Khi mà có rất là khớp khỏe ở phía trước thì khi làm đều răng nó cũng ngại ra trước hết. And whenever they move forwards, the bite's going to open. Tất nhiên là khi mà răng di chuyển ra phía trước thì cái cắn sẽ được mở. A patient like this, where they've got a flat upper lip, you want the teeth to move forwards. Ví dụ như trường hợp này thì là có cái môi trên môi dưới rất là lồi, như vậy chúng ta cần phải di chuyển cái răng ra phía trước. But this is just a pretty picture. Đây là một cái bức ảnh rất đẹp. Because the only way they will move forwards is if you've got a lot of crowding. If there's no crowding, the teeth won't move forwards. Và chỉ có một cái cách chúng ta có thể di chuyển răng ra phía trước, đó là khi mà răng nó không khỏe, khi chúng ta làm phẳng răng thì răng nó sẽ được ngả ra trước. So the ideal case to do non-extraction therapy is one where the lips are retrusive. Thì một cái chỉ định là cho chúng ta điều trị mà không nhổ răng, đó là khi mà chúng ta có cái môi lùi. And ideally, we would want a deeper overbite because as the teeth come forward, the bite will open. Và cái lý tưởng nữa là có khớp cắn sâu. Problem case is the one where you've got where you drop a line from the nose to the chin and you're already in a perfect position, and the more crowding you've got, the more the teeth are going to come forwards. Cũng khó nhất ở đây đó là khi mà chúng ta đã có cái mặt nghiêng đẹp rồi thì nếu như mà chúng ta mà càng nhiều khớp khỏe thì khi sắp đều răng môi sẽ càng đưa ra trước. So in summary, the best cases to treat non-extraction, ones with a brachyfacial and deep bite, Có thể nói là tóm lại là cái chỉ định cho những cái trường hợp mà điều chỉnh những cái trường hợp mà điều trị chỉ nha không nhổ răng thì chúng ta thấy là có mặt ngắn này, mặt sâu. because if we have a deep bite, as the teeth move forwards, the bite will open. Thì khi mà chúng ta có khớp cắn sâu thì khi mà răng nó ngả ra phía trước nó sẽ làm nó sẽ chỉnh sâu. The patient with retrusive incisors or lips, because once again, the teeth are going to move forwards. Là những bệnh nhân mà có cái môi hay là răng cửa nó lùi, khi mà chúng ta làm đều răng nó ngả ra phía trước nó sẽ làm cho môi trước. Narrow arches that can be expanded. Là các cái hàm hẹp có thể nong được. So, if we need to retract teeth, so for example,
the patient who's got a bimaxillary dental protrusion and they need their teeth brought back, we need space to do so. Thì nếu như răng đã khớp khẩn mà chúng ta không muốn răng cả phía trước thì chúng ta cần phải kéo lùi răng ra phía sau, và như vậy là chúng ta sẽ phải nhổ răng. In a case like this, take out some teeth. Như trường hợp này thì phải nhổ vài răng. We would use the space to pull the teeth back. Sau đó thì chúng ta dùng cái khoảng này để kéo răng ra sau. Now, when we pull teeth back, the teeth tip back and the bite deepens. Và khi chúng ta kéo lùi răng ra sau thì khớp cắn sẽ bị sâu hơn. And basically, an extraction case is just a large spacing case. So an extraction case is a large spacing case. Như vậy thì là chúng ta thấy là về mặt cơ bản là nói thì những cái trường hợp mà cần mà nhổ răng hay là trường hợp mà chúng ta cần rất nhiều khoảng. Because as we move teeth back, Vì khi chúng ta di chuyển răng ra sau, it's exactly the same. Even when we have spaces, the teeth move back, they tip back, and the bite deepens. Và những cái trường hợp mà chúng ta kéo lùi răng ra sau thì nó sẽ làm cho cái khớp cắn sâu. And when we take out teeth, we've now just got larger spaces for the teeth to move back to. Khi mà nhổ răng thì nó sẽ tạo cái khoảng nhiều ở phía sau để cho chúng ta kéo lùi cái răng phía trước. So crowded cases in a non-extraction case, whilst we align the teeth will move forwards and the bite will open. Thì trong trường hợp ở khớp cạnh, nếu như chúng ta không nhổ răng thì khi mà sắp thẳng, các cái răng nó sẽ nhả ra phía trước và làm cho mở khớp cắn. In extraction cases, when we close spaces, the teeth move back, they retrocline, and the bite deepens. Thế còn ngược lại, với những trường hợp mà có nhổ răng, thì khi mà chúng ta kéo lùi răng ra phía sau thì cái răng nó sẽ được nó, tức là nó sẽ nhả ra phía sau. Và khi răng nhả ra sau thì nó sẽ làm cho nó sâu. An extraction case is just a large spacing case. Vậy thì những cái trường hợp mà nhổ răng là những cái trường hợp mà nó cần khoảng rất là lớn. So the ideal extraction case is one who's got a lot of crowd. If we 14 millimeters of space. Trong trường hợp mà chúng ta nhổ hai răng thì rõ ràng là chúng ta sẽ phải có khoảng là 14 mm. And if we've got 14 millimeters of crowding, there's no space left over for retraction of the teeth. Thì nếu như khi chúng ta lại khớp cạnh khoảng 14 mm thì chúng ta sẽ không còn cái khoảng nào nữa để kéo lùi cái răng cửa ra phía sau mà chỉ là để But if we have 14 millimeters if we have 5 millimeters of crowding, nhưng mà ngược lại nếu như mà khi mà chúng ta chỉ khớp cạnh có 5 mm thôi và chúng ta nhổ hai cái răng 4 thì rõ ràng là chúng ta lại phải dùng 9 mm, tức là chúng ta còn dư 9 mm để chúng ta kéo các răng sau ra trước. So the more crowding, the better, because there's less space left over after you extract the tooth. Vậy thì chúng ta thấy là chúng ta càng khớp cạnh thì nhổ răng nó sẽ càng lớn. Problem case is the one where we drop a line from the nose to the chin and we're already retrusive. The patient should never have teeth removed. Thì những cái trường hợp mà cái môi trên môi dưới nó đã lùi sau với đường rồi thì chúng ta phải tránh nhổ răng. In other words, the incorrect use of extractions. Hay còn gọi một cái cách để mình nhổ răng nó gọi là nhổ răng sai. But patients who have an open bite, Với những bệnh nhân mà có khớp cắn hở or a severe dolichofacial pattern, hoặc những cái bệnh nhân mà có kiểu mặt dài
we might use extractions more often. Chúng ta lại phải thường xuyên là có chỉ nhổ răng. For example, if we have an open bite and we extract teeth, the bite will tend to close down. Như ở cái trường hợp này, chúng ta có cái mặt dài. Khi chúng ta điều chỉnh, chúng ta nhổ răng thì chúng ta thấy là cái khớp cắn nó sẽ sập và nó là dài, khớp cắn hở. So if you remember, we do non-extraction therapy, the bite tends to open, and when we do extraction therapy, the bite tends to close. Như vậy là tôi nhắc lại là nếu như khi mà chúng ta nhổ răng thì có xu hướng là chúng ta làm đóng khớp cắn, tức là tăng khớp cắn sâu. Còn khi mà chúng ta không nhổ răng thì chúng ta có xu hướng là chúng ta mở khớp cắn điều chỉnh sâu. So here we are with a patient who's got a severe dolichofacial pattern. Thì ở bệnh nhân này là có cái mặt dài rất là điển hình, rất nặng. We drop a line from the nose to the chin, and it already appears that they're on that line. Như vậy thì khi chúng ta vẽ cái đường thẩm mỹ thì một trên một dưới đều nằm trên cái đường thẩm mỹ. She already has severe crowding and a open bite. Thân này có khớp khểnh rất là nặng cộng với lại khớp cắn hở. So if we treated her non-extraction, the teeth would even procline further and the bite would open even further. Vậy nếu bệnh nhân này mà điều trị không nhổ răng thì rõ ràng là chúng ta sẽ làm răng nó di ra trước nhiều hơn, cả trên và dưới, và làm khớp cắn hở nhiều hơn trên và dưới. So because we wanted to close the bite, we decided we would extract teeth. Bởi vì do chúng ta muốn là đóng khớp cắn hở cho nên đây sẽ phải nhổ khớp răng. So we extracted teeth, we used our braces, and we closed the bite. Chúng ta nhổ răng, ta dùng mắc cài để chúng ta điều chỉnh. To recap, we have different types of facial patterns. We have the dolichofacial pattern, and these are the ones that may normally have extractions. Chúng ta có 3 kiểu mặt, đó là kiểu mặt dài thì thường với kiểu mặt này chúng ta nhổ răng. We have the brachyfacial pattern with the very flat mandibular plane, and they are more prone to non-extraction treatment. Chúng ta có kiểu mặt ngắn, góc hàm đóng, thì trường hợp này là bất lợi khi không nhổ răng. So the brachyfacial patient with a deep bite, in general, would be a non-extraction approach. Về mặt phẫu quát nó có thể là mặt ngắn, khớp cắn sâu thì không nhổ răng. And the dolichofacial patient with an open bite would be more likely to be an extraction approach. Còn là mặt dài, khớp cắn hở thì chúng ta không nhổ răng. So this patient here, we have an open bite, and look at the position of the lips. Trường hợp này có khớp cắn hở và chúng ta xem cái vị trí của cái môi. And she has severe lip strain because of her dolichofacial pattern. Ở trường hợp này bệnh nhân có cái căng cơ rất là nhiều bởi vì do mặt dài. So she would be a premolar extraction case. Vì vậy mà bệnh nhân này chỉ định là nhổ răng. Look at the improvement in her profile when we extracted teeth from to the left Ta thấy to có the sự right. cải thiện của môi, So mình tình trạng trong the point here is there are cases that require extractions. như vậy đây là cái ca mà điển hình cần phải nhổ răng. And the greater the amount of crowding, the greater the amount of incisor advancement that will occur with non-extraction therapy. Thì nếu như khi mà chúng ta mà càng có nhiều răng khớp khểnh thì chúng ta càng cần răng. So if the incisors are retrusive, we are unlikely to extract. It's mainly non-extraction. Với những trường hợp mà răng cửa nó đã bị lùi rồi thì chúng ta nên nhổ răng. If the incisors are protrusive, we're more likely to extract. Với những răng mà đã vậu thì chúng ta cần phải nhổ răng. So this patient, we look at the crowding,
at the crowding and we look at the very deep overbite. Ta thấy là khớp cắn rất sâu. To me, this is more likely to be a non-extraction patient because of the very deep overbite. Với tôi trường hợp này thì tôi sẽ thiên về cái không hiểu răng bởi vì do khớp cắn sâu. However, we do have to be concerned about how far we advance those lower teeth because we don't want to cause any further recession. Chính vì thế mà tôi phải cân nhắc xem là tôi có phải hiểu răng không. Bởi vì nếu tôi mà không hiểu răng ấy, tôi sẽ ngả răng ra trước nhiều hơn và nó có thể làm ra trục lợi nhiều hơn. But we treated it non-extraction, which helped to open the bite, and we didn't make his recession any worse. Ở cái trường hợp này thì là tôi không hiểu răng, nó mở rộng cái khung răng và đồng thời nữa là cản chút răng trước để điều trị về răng sâu. So the majority of our decision, whether it's an extraction case or non-extraction case, is based on the facial profile. Vì vậy mà phần lớn để quyết định hiểu răng hay không hiểu răng thì chúng ta phải dựa vào mặt nghiêng của bệnh nhân. So it's going to be based on the lip profile and the facial profile with regards to, is it a brachyfacial or dolichofacial patient? Vậy chúng ta phải dựa vào làm của bệnh nhân là mặt đùi, mặt cổ hay là mặt cổ. Now in Vietnam, you're going to have far more protrusive profiles and far more dolichofacial profiles, and hence you're going to have lots more extraction cases than what we have in Australia. Thì quay trở lại bệnh viện thì chúng ta thấy là bệnh viện đỉnh cổ nhiều hơn, mặt dài hơn, chính vì thế mà chúng ta tỷ lệ chúng ta hiểu răng nhiều hơn so với người cổ. So if you look at this girl, look how protrusive her profile is. Ví dụ như là ở bệnh nhân này có cái môi là bị vỡ. She's very protrusive, and we decided we needed to retract her teeth, hence she needed extractions done. Ở bệnh nhân này có vẩu răng cho nên là cần là phải kéo lui cả răng và môi ra sau để vậy. So we took out 4 premolar teeth and look at the difference in her profile. She looks much better. Và chúng ta thấy là cái thay đổi của mặt nghiêng trước và sau điều trị đã thấy thay đổi rất nhiều. So she looks much better. So once again, in summary, because this is really important, in summary, crowded cases in a non-extraction case, whilst we align the teeth move forwards and the bite opens. Như vậy là tóm lại là trong các cái trường hợp mà răng khớp cạnh mà lại không hiểu răng thì khi làm thẳng răng thì răng nó sẽ di ra phía trước và làm cho khớp cắn nó mở. Extraction cases, or when we close spaces, the teeth move back, they retropline, and the bite deepens. Còn trong trường hợp mà nhổ răng hay là trường hợp mà chúng ta cần phải đóng quặng, các cái răng này nó sẽ di ra sau, làm quặng răng và làm khớp cắn sâu. Extraction case is just a large spacing case. Cái trường hợp mà nhổ răng là cái trường hợp mà cần phải quặng nhiều. So there are many determinants that we extract or not. Yếu tố cần phải quyết định là chúng ta cần nhổ răng hay không. So these are all the things that we look for, whether we extract or not extract. Và đây là những cái mà chúng ta phải nhìn vào để chúng ta quyết định xem là nhổ răng hay không nhổ răng. So we look at the facial profile, the skeletal pattern. Are they deep bite or open bite? Phải nhìn vào kiểu xương, phải nhìn vào xem là có khớp cắn sâu hay khớp cắn hở. Are they deep bite or open bite? How much crowding or how much spacing do they have? Rồi cần bao nhiêu quả? Position of the incisors, the skeletal discrepancy. Chỉ của răng cửa là độ lệch lạc xương. The dental malocclusion, the depth of the curve of spine. Sai lệch về răng, rồi cao spine, sâu được cao spine. The periodontal situation, the transverse discrepancy. Rồi là tình trạng nha chu cũng như là lệch lạc trùng ngang.
These are all the things that we will determine whether it's an extraction case or a non-extraction case. Đây là những cái yếu tố chúng ta phải xem xét trước khi chúng ta quyết định xem là nhổ hay không nhổ răng. What people have to understand, when we treat a class 2 patient, khi mà chúng ta điều trị sức khỏe loại 2 thì loại we can have a class 2 division 1 malocclusion, trường hợp này là khi mà chúng ta có sức khỏe loại 2 của loại 1, or we could have a class 2 division 2 malocclusion. Loại 2 của loại 2. But the only way that we can obtain an ideal overcheck for any class 2 patient is to get a class 1 canine relationship. Như vậy chúng ta thấy là để chúng ta có cái độ cắn trùng phát triển bình thường, chúng ta phải có tương quan răng nanh ở loại 1. That's why in that early treatment section, we kept on talking about taking a class 2 patient to a class 1. Lý do mà tại làm sao khi chúng ta điều trị sớm ấy, ta điều trị chỉ nha sớm thì chúng ta sẽ phải tiến từ một bệnh nhân cấp loại 2 sang bệnh nhân của loại 1. And the key to success is to obtain a class 1 canine relationship. Cái chìa khóa để thành công đó là chúng ta thiết lập được tương quan răng nanh ở loại 1. And so to obtain a class 1 canine relationship, we may move the lower jaw forwards, like a functional appliance that we showed you. Để đưa hàm dưới lên trước, chúng ta có thể dùng cái hàm chức năng như tôi đã trao đổi với các bạn. It could be surgery. Có thể là phẫu thuật. It could be pushing every tooth back, distalizing teeth to get that class 1 canine. Có thể là di xe các răng hàm ở hàm trên để có chỗ làm đều răng nanh. Or it could be taking out the upper fours and moving the canine back into a class 1 position. Cũng có thể là nhổ răng 4, sau đó thì để kéo lùi răng 3 về vị trí của một răng nanh. Like we did for that other patient, where I asked you, did I extract or not extract? We just took out the upper fours. Cái trường hợp này nó cũng giống như cái trường hợp trước, khi mà bệnh nhân này có những cái trường hợp nó bầu, chúng ta phải nhổ răng hàm nhỏ. So the key to success is to get a class 1 canine relationship. Như vậy cái chìa khóa để thành công đó là chúng ta phải có tương quan răng nanh loại 1. So we could take out the upper fours and bring the teeth back to get a class 1 canine relationship. Chúng ta nhổ 2 răng 4 để kéo lùi các răng phía trước. So if you remember the lady who had the orthodontic surgery and the implants and she had everything done, this is her son. Chúng ta còn nhớ mà cái người phụ nữ mà có rất nhiều các cái vấn đề mà cần phải chỉnh nha, rồi cần phải có chỉnh hình xương không ạ? Thì đây chính là con của bà ấy. And he had a lot of crowding of his teeth, and he had a class 1 relationship on the right side, but a class 2 relationship on the left side. Ở đây bệnh nhân này ở phía bên phải là loại 1, trái là loại 2. So there are some cases where we can do a unilateral extraction. Chính vì thế mà trong một số trường hợp các bạn có thể nhổ răng ở một bên. So we put braces just on his, we put braces on both his upper and lower teeth. Chúng ta gắn mắc cài hàm trên hàm dưới. And we Chúng ta làm thẳng với các răng. And we finished him with a class 1 canine relationship on both sides. Và chúng ta kết thúc là răng nanh loại 1 ở hai bên. And he's still got a recessive chin. Yes. Và bệnh nhân này vẫn còn là lồi cằm. But he's got a perfect occlusal scheme. Nhưng mà đã có được cái khớp cắn hoàn hảo. And a patient like that, if they're ever worried about their chin position, Nếu như bệnh nhân mà lo lắng về cái vấn đề vị trí của cái cằm, we can just do a simple procedure called an advancement genioplasty. chúng ta sẽ làm một cái phẫu thuật là tạo hình cằm ra trước.
where we can just move the chin forwards. Đưa cằm ra trước. So my aim is we will get all this perfect. We'll get the occlusion perfect, and if we have to, we can improve the chin position if that's what the patient wants. Là cái mục tiêu của tôi là muốn tất cả là hoàn hảo, nên là tôi sẽ làm cho cằm ra trước. So we're going to teach you all of this diagnosis and efficient treatment in our mini masters program. Tôi sẽ dạy cho tất cả các bác sĩ về cái chẩn đoán rồi là điều trị cho cái này trong học master. But what we're also going to teach you is how to integrate this into your practice. Cái điều quan trọng đó là làm sao mà chúng ta phải kết hợp được cái này trong. And basically, anyone can do orthodontics. Mà cơ bản là ai bác sĩ nào cũng có thể làm chỉnh nha được. These are all cases that my students have done. Thì đây là những cái ca mà sinh viên của tôi người ta có thể là điều trị. And what we need to do is we need to train you in diagnosis and clinical treatment. And that's what we're going to do in our course. Thì có những cái chìa khóa để chúng ta có cái chỉnh nha thành công, thì đó là chúng ta cần phải được đào tạo và chúng ta phải học thức ở trong chỉnh nha. Chúng ta cần được học. We need to train you on case risk management. Tôi sẽ đào tạo cho các bạn sẽ kiểm soát từng ca một. We need to train you on efficient and predictable orthodontic mechanics. Tôi cũng sẽ dạy cho các bạn để làm sao chúng ta điều chỉnh răng một cách là có hiệu quả và chúng ta theo hướng mà chúng ta tiên lượng trước. We need to train you on the efficient flow in your practice from the new patient all the way through to the deband and retention. Và tôi cũng sẽ dạy cho các bác sĩ một cái quy trình mà điều trị rất là hiệu quả từ khi bệnh nhân đến cho đến khi chúng ta tháo hết mắc cài và duy trì. I'm going to teach you all about efficient systems. Tôi cũng sẽ dạy cho các bác sĩ làm sao chúng ta có một cái hệ thống vận hành hiệu quả. We're going to talk about staff training and how to delegate. Rồi là sẽ nói về cái chuyện là đào tạo cho nhân viên trong phòng khám và cái team để làm việc. And at the end of the day, we want to give you maximum profitability with the least amount of stress. Và cuối cùng thì là tôi cũng muốn dạy cho các bác sĩ để làm sao chúng ta có được cái lợi nhuận là tốt nhất và cái stress là ít nhất, tức là ít căng thẳng nhất. So we're going to train you in all of these aspects on diagnosis, treatment planning, case risk management, efficient and predictable orthodontic mechanics, case finishing and retention. Vậy là sẽ dạy cho các bác sĩ về tất cả các cái khía cạnh trên lâm sàng, từ chẩn đoán đến kế hoạch kiểm soát những cái nguy cơ trên lâm sàng, rồi là làm sao để chúng ta có được các cái cơ chế để dịch chuyển răng một cách có hiệu quả, để có một cái kết quả mà đã tiên lượng trước, rồi là làm sao để kết thúc ca và duy trì. And case risk management is unbelievably important. Khi mà kiểm soát những cái nguy cơ trên lâm sàng, đấy là một cái mà chúng ta thấy là nó mang lại một lợi ích mà không thể tin tưởng, mà chúng ta không thể tin nổi, tức là nó mang lại cho chúng ta cái lợi ích rất là lớn. We need to show you what are easy cases and what are difficult cases and how to protect yourself. Và tôi cũng sẽ dạy cho các bạn phân biệt thế nào những cái ca dễ và những cái ca khó, làm sao để chúng ta bảo vệ bản thân chúng ta. We will simplify all of this diagram, so it's going to be very easy chair side for you to understand what you need to do at each visit. Và chúng ta sẽ làm, và tôi sẽ làm đơn giản hóa những cái này để cho chúng ta dễ dàng hiểu được. Because if you don't know what you're doing, these things can happen. Vì là nếu như mà chúng ta không hiểu về cái chúng ta làm thì nó sẽ dẫn tới cái hậu quả như thế này. And this happened to me. You put the braces on, we get all these problems occurring.
khi mà tôi gắn mắc cài thì tôi đã bị vấn đề này. Or this also happened to me, where I thought this would be fantastic, and look what happened. Cái trường hợp như này, khi mà tôi gắn mắc cài và tôi đi di chun này thì tôi nghĩ rằng là nó rất là vi diệu, nhưng mà không biết chuyện gì nó xảy ra. So look what happened here. You would expect this strip to rotate, but instead, this is what happened. Chúng ta hy vọng là cái răng 2 là nó sẽ xoay, nhưng mà thực sự thì nó lại xảy ra như thế này. But we will teach you how to do this and do this properly. Tôi sẽ dạy cho các bạn là chúng ta sẽ xử lý trường hợp như thế nào một cách có hiệu quả. And we will provide you systems which we have in our own practice. Tôi cũng sẽ cung cấp cho các bạn các thông tin để làm sao thiết lập lên một cái hệ thống trong phòng khám. Very detailed systems that you can utilize and modify to your own requirements. Và sau đó thì các bác sĩ chúng ta có thể sử dụng để chúng ta làm thay đổi để nó phù hợp với từng người một. And we're going to show you and give you clinical system protocols that you can use. Tôi cũng cung cấp cho các bạn các cái hệ thống trên lâm sàng mà chúng ta có thể sử dụng và ứng dụng trong thực hành. And we're also going to provide you administrative systems as well. How to do the initial examination, how to quote, informed consent. All of this we will provide you with as well. Tôi sẽ cung cấp cho các bạn một cái hệ thống mà về mặt hành chính để chăm sóc các bệnh nhân, từ việc là gọi cái bệnh nhân mới cho đến là hẹn lịch, rồi là khám, rồi là chúng ta đến cho đến cái giai đoạn sau khi bệnh nhân kết thúc thì chúng ta sẽ chăm sóc bệnh nhân như thế nào sau khi trường hợp bệnh nhân gắn mắc cài. So we're going to provide you with everything. We can help you with scheduling as well. Tôi sẽ cung cấp cho các bạn tất cả mọi thứ. Các bạn làm sao mà năng suất nhưng mà lại tăng lợi nhuận. Scheduling is everything in your practice revolves around how do you schedule properly. Rồi là làm sao để chúng ta lên cái lịch hẹn khoa học. So how you schedule influences every aspect of your practice. Chuyện là các bạn sắp xếp cái hệ thống phòng khám rồi lịch hẹn sẽ ảnh hưởng tới việc hành của chúng ta. And we're going to teach you also how you can do simple cases if that's all you want to do. Rồi là làm sao các bạn có thể là điều trị được những cái ca rất là đơn giản. These are cases all done 9 months, 6 months, 10 months of treatment. Những trường hợp như thế này chúng ta chỉ điều trị khoảng 6-9 tháng thôi, khoảng 6 tháng 9 tháng. So, just for me to finish up now, so in our course in Vietnam that's going to start in September, we have 6 modules. So module 1 is on diagnosis and treatment planning. Thì tôi có thể giới thiệu qua về cái khoa học ở tại Việt Nam và dự kiến là bắt đầu vào tháng 9 tới. Thì cái module 1 sẽ tập trung vào chẩn đoán. Module 2 is on early treatment. Module 2 là sẽ về điều trị sớm. Module 3 is on straight wire mechanics and orthodontic biomechanics. Module 3 sẽ là về cái kỹ thuật dây thẳng và biomechanics, cơ học trong chỉnh nha. Module 4 is on advanced biomechanics and everything that you need to know in class 1, extraction, non-extraction, class 2, extraction, non-extraction cases. Đến module 4 là chúng ta nói về các cái cơ học nó chuyên sâu, nó chuyên cao hơn, bao gồm đó là để kiểm soát các trường hợp sai lệch phản ứng loại 1 của răng và không của răng, rồi điều trị các trường hợp sai lệch phản ứng loại 2 của răng và không của răng. Module 5 is going to be on the more severe malocclusions, the class 3, the open bites. Module 5 là
là sẽ điều trị những trường hợp rất là nặng, đó là sẽ là thuốc kháng loại 3 rồi thuốc kháng hở. And also, we're going to start to introduce the basics of alignment therapy. Và tôi cũng giới thiệu thêm cho các bạn về cái sử dụng khai trăm để điều trị. And module 6 is going to be all about interdisciplinary therapy, management of the most difficult malocclusion, and we're going to discuss orthodontic. We're going to discuss advanced alignment therapy and orthodontic surgery. Module 6 đó là tôi sẽ giới thiệu với các bạn về cái điều trị chỉnh ngang kết hợp với các cái chuyên đề khác để điều trị những trường hợp rất là khó và cần phải kết hợp, ví dụ như là có phẫu thuật tem hoặc là điều trị hình hay là có phẫu thuật chỉnh hình xương. So this just gives you an idea